Chào cả nhà. Ở đây em đi xoa là cả nhà. Bây giờ nồm tàu xanh quá. Để nhà mà đi. Này mà đi lại nè. Sứa này cả nhà. Cái đầu xanh sứa nè. Này em đi ở gần nhà. Gần nhà. Em về ở trong này. Để em này xoa cho. Bây giờ mấy công việc nhà không có đi xe được. Không có đi sớm. Giờ 8 giờ rồi. Bây giờ mới đi đây. Lúc đi trong này nhà. Không biết là cái coi không đây. Ngày hôm nay hơn nửa tháng rồi. Cái bên nhảy rồi trục ớt cái này nhát đi không? Cái giọt đầu kẹt giọt gió không lên đâu. Hàng nằm nguy hiểm thiệt là do không ạ? Dễ chịu quá. Trung hang ở luôn tàu. Wow. Cái mập ghê chưa? Trời. Đẻ. Thương chị mất không qua cho bệt. Không chị bông lên cả nhà.
Nó này đục quá. Kìa, yeah, trốn rồi. Cái này quá cả nhà. Chị quá trời. Wow. May mắn nè, không con này là chạy mất này nha. Cái ở trong càng nó nhảy cám. Trên đây là lâu lắm mới gặp một con cá nha nha. Cá này thưa lắm. Chạy ra. Tiếc chịu không nấu. Nè, cái này thấy nước rất là cạn luôn. À nhưng này là giấy này không nghĩ là dắp chỗ này là tí rồi này. Cái đối này này. Cái này khôn quá. Xong rồi nhỉ. Chạy ra ngoài rồi cả nhà. Nước càng sống lắm rồi, đứng không vững luôn nè. Tàu động lắm rồi nha, mới im lại đi. Chị mất rồi nha. Chỉ mất hai con nữa nha. Tiếc quá. Cái này nhát quá nhát này. Dù dưới đâu mà cái nhà.
dưa là cạn khô luôn này cả nhà. Dưa biến là ló hết luôn. Khí thúng đụng dầm không đi được, đụng treo luôn. Cạn quá ké nó cũng trượt cái bài bung nữa rồi nha. Không ở trong ràng nữa, nó cạn quá cạn rồi. Nhắc quá nha. Bây giờ cho nó tìm đường ra bài bung nữa không nha. Chạy ra bùn nữa đâu, rào này là hết ràng rồi, nước đục mềm lên. Sống quá rồi nha. Thấy nó ngon. Chua đâu, chạy ra lại cái nha. May là con này nó không có chạy nhanh, chạy nó chạy mất luôn rồi. Dưa mà trốn này cả nhà, ai trốn này? Trốn đâu cho thoát. Ok, nãy giờ đi thành một tiếng đồng hồ được như đây nha, 7-8 con. Giờ mua cá đi về nha, nha. Sáng rồi, giờ đi chợ. Khoảng 2 như đây. Cái xôi này là rất là ngon rồi cả nhà.
như cái lạnh là đâm đâm đồ đó thì lúng ké, nhưng mà em sợ là bật sống luôn. Giờ đi về cả nhà. Sau nha, chào cả nhà.